Hành trình khoan lỗ tiếp tục nào anh em ơi. Trước mặt mọi người đang xem đây là con máy khoan từ ha, khoan được lỗ phi 21, hàng nội địa Nhật. Ngoại hình của máy rất là đẹp nha. Hàng Nhật thì mọi người biết rồi ha, sử dụng rất là bền, dàn khung rất là cứng cáp nha. Mình đang test trên mũi khoan phi 16 nha mọi người, trên miếng sắt dày 13 ly ha. Mọi người thấy phôi ra văng ra không? Rất là nhanh nha. Mọi người cùng theo dõi để xem quá trình khoan một lỗ mất bao lâu nha. Xin nói cho những anh em chưa biết là đây là máy khoan từ nha, chứ không phải là máy khoan bàn ha. Khoan từ là có nghĩa là nó có một cái cục từ hít 500 hít dưới chân đế nha. Nhiều anh em vẫn cứ lầm tưởng với máy khoan từ và máy khoan bàn. Rồi vừa đã xong một lỗ nha mọi người. Tốc độ khoan thì tất nhiên không nhanh như đột được nha mọi người, nhưng mà nó giải quyết được những cái việc mà máy đột không thể giải quyết được ha, là những vị trí hẹp hoặc những vị trí khó, hoặc là những tấm sắt mà độ dày cao á thì máy đột sẽ không giải quyết được, thì máy khoan sẽ giải quyết được ha. Ngoại hình của máy thì rất là đẹp luôn. Máy Nhật mà đẹp, ngoại hình đẹp như vậy là có rất hiếm nha mọi người. Đó, mọi người cùng xem máy ha. Mọi người thấy hay cái kênh theo dõi video tiếp theo ha. Cảm ơn mọi người theo dõi video.